Chào các bạn đã đến với channel của team mình. Thì mình là Pi. Hôm nay mình sẽ có một buổi review chia sẻ những kinh nghiệm và trải nghiệm của mình sau gần 4 tháng sử dụng con GoPro này. Thì một chiếc máy quay nhỏ gọn trong tầm tay, mấy bạn nhìn rất là nhỏ gọn nhưng mà nội lực bên trong nó rất là khủng nha. Phải nói là một từ là đỉnh luôn. Thì sau gần 4 tháng sử dụng, cái ưu điểm mà mình thích nhất của nó là khả năng chống rung. Khả năng chống rung của nó thuộc dạng rất là đỉnh. Nếu mà ai từng sử dụng qua cái dòng GoPro 5, 6 trước đây thì con GoPro 7 khả năng chống rung của nó vượt xa rất là nhiều, đặc biệt ở GoPro 7 Black. Khi bạn quyết định mua GoPro 7 Black mà đang có ý định mua thêm một gimbal thì mình nói hẳn đây là không nên, vì khả năng chống rung của nó 9-10 so với con cây gimbal. Cái này là mình khẳng định với bạn. Mình là một người thích vận động, chơi thể thao. Khi mình sử dụng nó chơi những môn thể thao, chạy xe, nhảy, mình thấy khả năng chống rung nó cực kỳ tốt, video cực kỳ mượt. Ưu điểm tiếp theo mà mình muốn nói tới trên con GoPro này là khả năng quay video cực kỳ đỉnh của nó. Đó là nó có thể quay được với 4K và 60 frame, giúp bạn bắt được những khung hình cực kỳ đẹp trên trời dưới đất và ngay cả dưới độ sâu 10 m ở dưới biển. Ngoài ra bạn có thể livestream trực tiếp Facebook, YouTube và quay time lapse. Ngoài ra khả năng chụp hình của con GoPro này cũng rất là bá nha các bạn. Con GoPro này có thể chụp ra những bức hình với góc rất là rộng. Thì theo mình được biết thì thông số nhà sản xuất chưa cho biết, nhưng mà mình đoán đó là góc khoảng tầm 14-16. Đây là suy nghĩ riêng của cá nhân của mình thôi nha các bạn. Ngoài ra những bức hình của con GoPro này cực kỳ nước màu, cực kỳ đẹp, sắc nét, và nó xuất ra file RAW giúp bạn có thể thoải mái chỉnh sửa một cách tốt nhất. Thì nói đi thì cũng nói lại, ngoài những ưu điểm như trên thì con GoPro này cũng có những nhược điểm mà mình đã rút được những kinh nghiệm mà mình muốn chia sẻ tới các bạn. Đó là nhược điểm thứ nhất mà mình muốn nói tới là khả năng chống rung của con GoPro này nó rất tốt nha. Nó 9-10 tới so với gimbal, nhưng mà nó chỉ là ban ngày thôi. Nếu bạn có ý định mua nó để quay ban đêm thì các bạn phải suy nghĩ lại, vì quay ban đêm khả năng chống rung của nó giảm rất là nhiều nha. Và cái nhược điểm thứ hai mình muốn nói tới là pin cực kỳ mau hết. Mà mình khuyên mấy bạn khi mua con GoPro này nên mua kèm theo 2 hoặc 4 cục pin. Còn về thẻ nhớ, mình nghĩ mấy bạn xài thẻ nhớ 32GB hoặc 64GB là tốt nhất. Vì có một thời gian mình sử dụng thẻ nhớ 128GB, nó dẫn tới lâu có những tình trạng treo lắc, không ổn định. Thì tiếp theo để coi mình xem còn có gì nữa không. Còn một cái nữa là cảm ứng của con GoPro này rất tệ nha các bạn. Khoảng thời gian đầu mình mua về mình chưa sử dụng gì hết á, mình chỉ thử vòng cảm ứng thôi thì mình thấy cảm ứng của nó tệ mà mình thấy nó gần như là phế luôn á. Mình không hài lòng với một cái sản phẩm công nghệ ra như thế này. Nhưng mà sau một thời gian sử dụng, những ưu điểm của nó gần như che lấp những nhược điểm này. Và đó là những suy nghĩ và những trải nghiệm mang tính chất cá nhân của mình. Mình hy vọng nó sẽ giải quyết được một số thắc mắc cho các bạn về con GoPro Hero 7 Black này. Nếu các bạn còn có những câu hỏi và những thắc mắc thì đừng ngại comment bên dưới, team sẽ giải đáp cho các bạn. Nếu các bạn thấy video này hữu ích thì nhớ like và share rộng rãi. Và đừng quên subscribe kênh của tụi mình, vì đó là động lực giúp team không ngừng phát triển. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.